Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm một video về báo giá những vật phẩm ở bên shop mình bán nha. Đầu tiên mình sẽ báo giá những loại slime trước. Slime đầu tiên có tên là mèo tài lộc 25.000 hũ nhỏ. Và mình cũng thông báo luôn, slime trong hũ lớn này đồng giá là 45.000 nha. Tiếp theo là Mickey Pom Pom, hũ nhỏ là 30.000. Tiếp theo là lọ điều ướt màu hồng, hũ nhỏ là 30.000. Hũ lớn cũng 30.000 luôn. Tiếp theo là hồ cá heo, hũ nhỏ 30.000. Và đây chính là kho báu dưới đại dương 30.000. Còn đây chính là kho báu giải ngân hà 30.000. Và tiếp theo đó chính là sữa bắp, hũ nhỏ 15.000, hũ lớn là 35. Và đây chính là chua bún vui vẻ, hũ nhỏ 15 và hũ lớn là 40.000. Còn đây là slime shop cuối cùng có tên là thức ăn sáng chuột hamster, hũ nhỏ 20, hũ lớn là 50. Tiếp theo chúng ta đến với cái combo bánh này. Thì hũ nhỏ, cái combo bánh hũ nhỏ và hũ lớn hôm qua mình báo lộn, mình sẽ báo lại nha. Combo bánh hũ nhỏ có giá là 70.000, còn combo hũ lớn là có giá là 180.000. Ok, và nếu các bạn mua lẻ hũ nhỏ là một hũ là 20.000. Đây là kem cà phê, kem sô-cô-la, bánh mình xin lỗi nha, bánh cà phê, bánh sô-cô-la gì đó đó. Ok, mình bị báo lộn quá. Rồi, bánh cà phê 20.000, bánh sô-cô-la cũng vậy, bánh cupcake và bánh vani. Còn hũ lớn một hũ là 50.000 nha các bạn. Tiếp theo mình có đó chính là đôi cánh của thần tình yêu, hũ nhỏ 20 và hũ lớn là ở đâu giá rồi, đây, hũ lớn là 50. Còn slime này có tên là cây kẹo ngọt, hôm qua thì mình không có giới thiệu tên, mình xin lỗi nha. Hũ nhỏ là 20, hũ lớn là 40. Tiếp theo mình có slime tuyết băng, và hiện tại hũ lớn mình vẫn chưa làm, nhưng mà hũ lớn là 45.000 nha. Nếu các bạn đặt mua thì mình sẽ làm. Còn đây là hũ nhỏ là 20.000. Ok, bây chúng ta hãy đến phần nguyên liệu thôi nào, bắt đầu thôi. Còn đây là những cái shop bên mình, 4 hàng trên đầu. Đây là shop đen, shop nâu, shop xanh lá và shop xanh dương, đồng giá là 12.000. Đây nè, 12.000. Riêng bịch này có giá là 20.000 nha các bạn. Còn đây là những cái shop mà size nhỏ bên mình, một bịch như vậy có giá là 4.000. Shop về shop xanh dương, cái màu xanh dương thì này thì nó đục hơn cái màu xanh dương này nha các bạn, cái này nó xanh hơn nè. Và màu xanh lá cây, rồi cớm galaxy, cớm đủ màu, cớm cầu vồng mini và cớm màu đỏ. Tiếp theo thì chúng ta có những hạt Java chip hay còn gọi là xốp khúc, một bịch là 4.000 và mình có 3 màu. Đây, mình sẽ lấy ra cho các bạn xem. Một bịch như vậy có 10 viên nha. Đây là màu nâu đậm, màu cà phê và màu trắng kem. Tiếp theo thì shop của mình có nhập về những cái mút bắp, sốt bắp gì đó mình không biết nữa. Các bạn biết cái này cái gì hãy comment ở phần bên dưới nha. Và một bịch như vậy có giá là 7.000 gồm 10 viên. Tiếp theo shop của mình có bán những cái hạt cường như thế này, một bịch 10 viên là 2.000 nha các bạn. Rất là nhiều luôn. Còn cái rổ này đồng giá là 5.000 nha các bạn, gồm có một bịch bơm bơm và một bịch tuyết. Cái này không phải là một combo như thế này đâu nha, mà một bịch này là 5.000 nè. Đây là tuyết siêu mịn 15g nha các bạn. Còn đây là một bịch bơm bơm, rất là nhiều bơm bơm luôn. Kế tiếp thì mình có nhập về cũng rất là nhiều hương, và bên mình bán 3 loại hương nha. Mình sẽ lấy ra cho các bạn xem. Ở đây thì mình có hương cà phê, hương sô-cô-la và hương vani. Và đây là baby oil, một chai mini, một chai là 25.000. Shop của mình chỉ cần duy nhất một chai thôi nha các bạn, cho nên các bạn hãy nhanh tay để sắm cái này về nhà thế nào. Và đây là lá giác vàng, một lá là 3.000. Thì hiện tại có vài lá nó bị bể rồi, nhưng không sao. Các bạn đến thì các bạn sẽ không, khi nào mà tí nữa luôn mình sẽ loại bỏ ra những cái lá mà nó đã bị bể, mình lấy mới làm slime nha. Còn khi mà mình giao hàng cho các bạn thì các bạn yên tâm, mình vẫn giao những cái còn nguyên vẹn như là cái này nha. Và các bạn đến shop thì các bạn vui lòng lựa nhẹ tay nha, nếu không nó bể đó. Còn đây chính là những cái bịch nail cớm gì đó, rất là nhiều luôn. Và một bịch như thế này có giá là 5.000. Mình sẽ lấy ra coi có những loại nào nha. Còn đây là những loại cớm bên shop của mình. Đầu tiên chúng ta có cớm sao, cớm trái cây, cớm tròn,
cơm tim, cơm thuốc, cơm bông hoa, cơm đồ ăn, cơm sao, cơm Mickey và cơm nơ. Một bịch như vậy là đồng giá là 5.000 nha các bạn. Còn đây là Borat bên shop mình, một cây đầy như vậy là 15.000 nha. Và đây là hũ đựng slime bên shop mình, rất là lớn luôn, một hũ là 2.000 nha. Và chúng ta đến với phần cham, một cái như thế này là 6.000. Đây là cham kẹo mút rất là to. Còn cái hũ này là một cái là 2.000 nha. Gồm có cham ốc quế. Đó, cham ốc quế mình sẽ lấy ngẫu nhiên hai màu này nha. Rồi cham kẹo gậy. Rồi cham viên kẹo. Còn đây là cham kẹo mút mini. Đây là cham kẹo xoắn trắng hồng và một miếng dưa hấu nha, cham dưa hấu. Còn đây, cham này là 8.000 một cái, các bạn có đoán được đó là cái gì không? Để xem có ai đoán đúng không nào? Đây là cham bịch cá, một cái là 8.000. Bịch cá đỏ nha các bạn, rất là đẹp luôn. Còn đây là cham ông bà anh, shop mình còn 2 cặp thôi, một cặp là 7.000, nhưng mà khoảng mai hoặc mốt mình sẽ nhập thêm nha. Đây là cham bánh wafer, hay còn gọi là cham bánh sô-cô-la nha. Một cái là 6.000. Xin lỗi các bạn vì hơi ồn một xíu nha, vì công ty ba mình chưa ra về đó. Còn đây là cham đám mây, một cái là 4.000. Còn đây là cham lọ điều ướt, một cái là 5.000, gồm có lọ điều ướt tím, lọ điều ướt hồng. Còn đây là cham đuôi cá, shop mình nhập về rất là nhiều luôn. Một cái là 6.000 và các bạn hãy cùng xem coi mình có những loại nào nha. Pum chiêu. Chúng ta có đuôi cá xanh trắng, đuôi cá tím trắng, đuôi cá tím xanh, đuôi cá tím và đuôi cá hồng. Một cái là 6.000. Cái rổ này có trị giá là 5.000. Và chúng ta có cham mèo, mèo tài lộc và cham hamster nha. Một cái là 5.000, rất là dễ thương. Tiếp theo chúng ta có cham giọt nước, rất là dễ thương luôn. Và một cái là 4.000. Đó, rất là dễ thương luôn nè. Và đây là cham cá heo, shop mình nhập về rất là nhiều luôn, một cái là 5.000. Đây là con cá heo đây, các bạn có thấy nó dễ thương không? Còn đây là cham lọ nước Channel, một cái là 4.000. Đây lọ nước có chữ Channel. Đây là cham cầu vồng rất là lớn luôn, một cái là 6.000 nha. Còn đây là một loại cham mà mình thích nhất, 6.000 một cái. Đó chính là cham cây gậy của thủy thủ mặt trăng. Đó, rất là đẹp luôn nè. Còn cái rổ này một cái là 3.000, mình sẽ lấy ra coi có cái gì nha. Và đây, những cái cham này có giới hạn nha. Bên shop mình chỉ còn cái này 2 cái nè, còn cái này khoảng 3 cái, còn lại là một cái thôi. Đầu tiên là cham thỏi vàng, cham đám mây thiên thần, cham heo, cham cánh thiên thần và cham bướm. Mình sẽ lấy màu ngẫu nhiên cho các bạn nha. Cuối cùng mình có cham hạt cà phê, một hạt là 3.000. Và đây là hạt cà phê đây. Chúng ta có thể làm cà phê sữa hay cà phê đá gì cũng được, cà phê đen, cà phê đường gì đó. Ok, và video báo giá của mình đến đây kết thúc rồi. Sau video này các bạn có thể đặt hàng được rồi đó. Và các bạn hãy alo cho mình để mình lấy hàng cho các bạn thiệt là nhanh nha. Nếu mà mua sớm thì còn mua trễ thì không còn đâu đó. Và các bạn hãy gọi cho số điện thoại 0938 131 425 để được mua hàng nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video này.